Sắc Đỗ Sinh chia sẻ với các bạn hình ảnh lễ khai mạc lễ hội Bonsai Suzuki châu Á Thái Bình Dương lần thứ 15 2019 được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh. Bonsai Suzuki châu Á Thái Bình Dương lần thứ 15, cơ quan chỉ đạo, Văn phòng Chính phủ, Ban Đối ngoại Trung ương, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan tổ chức Hội Sinh vật cảnh Việt Nam, cơ quan phối hợp Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hồ Chí Minh, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Hồ Chí Minh, Hội Sinh vật cảnh thành phố Hồ Chí Minh và Công ty cổ phần du lịch văn hóa Suối Tiên.
và màn múa rồng đã kết thúc. đội nhạc kèn kỷ lục Võ Thành Trai sẽ thực hiện nghi thức chào mừng đại biểu. And here the record team Võ Thành Trai will perform a ceremony to welcome delegates.
Đầu tiên lựa chọn Việt Nam là quốc gia tổ chức hội nghị và lễ hội Bonsai và Suzuki châu Á Thái Bình Dương lần thứ 15 năm 2019. Ladies and gentlemen, to implement the resolution of 14 Asia Pacific Bonsai and Suzuki Conference on November 5th, 2017 in Taiwan, about selecting Vietnam as the host of 15 Asia Pacific Bonsai and Suzuki Festival and Conference 2019. Được sự đồng ý của Chính phủ, công văn số 5040 ngày 30 tháng 5 năm 2018 chỉ đạo việc tổ chức lễ hội Bonsai và Suzuki châu Á Thái Bình Dương lần thứ 15 năm 2019 tại Việt Nam. We honor the government's consent in accordance with official letter dated May 30, 2018, directing the organization of 15 Asia Pacific Bonsai and Suzuki Festival 2019 in Vietnam. Được sự đồng ý cấp phép tổ chức lễ hội Bonsai và Suzuki châu Á Thái Bình Dương lần thứ 15 năm 2019 của Ban Đối thoại Trung ương theo công văn 13606 ngày 18 tháng 10 năm 2019 và Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch theo công văn số 513 ngày 10 tháng 10 năm 2019. Được sự chấp thuận tại công văn số 2717 ngày 6 tháng 7 năm 2019 của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. To be present to organize the 15th Asia Pacific Bonsai and Suzuki 2019